Tháng 7 âm lịch đã qua, tạm biệt một tháng bao la chuyện buồn. Mùng 1 tháng 8 mưa tuôn, cầu cho trăm họ luôn luôn cát tường, tràn ngập may mắn yêu thương, ở nhà hạnh phúc, ra đường gặp may. Bao nhiêu tài lộc về tay, công việc phát triển càng ngày vươn xa.